Không xong món ấy đây. Ông ăn cầu hũ ơi nhắm tới. Rồi mới thơm một. Anh ăn cái gì nào? Lấy bông. Cái bằng. Thằng hồn nước này mà không. Còn cái prang cái gì tôi đặt cho rồi. Cái em đã chơi món thì lúa thôi nhé. Nó xong nói không có cà phê nguyên kia mà bỏ vào rồi chứ không. Mày chơi với em phim hai rồi. Bắt ruộng lên đấy. Đâu này. Đi kìa. Đã được rồi. Ừ.